say. It felt like I knew that I always loved you. From the moment I heard your name, say for it that this way, we got that on your chum. Cả trai và gái thì cũng đến cái giờ để xin phép để vào làm cho bên gái làm lễ, thì cũng trước khi vào thì bên trai cũng có những trầu đi rượu đến để xin phép bên đàn gái để cho trai được đưa lễ vật vào để trình với bên gái. Tôi cũng đại diện cho em thôi, thì nói chung á xin mời nâng ly rượu hai bên rồi mời vào. Đếm bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho bước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai mừng mâm, coi bối ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Đêm năm mới, ngày làm thơ, thương rồi nhớ mà có sao lòng thần thờ. Kêu là cưới trên dưới hai nhà làm xuôi, ngủ bia chơi lén chín tháng mười ngày có cục cưng. Các anh các chị bên họ nhà gái cũng như đã thống nhất của hai gia đình bên trai và bên gái, thì hôm nay là ngày lành tháng tốt, thì bên trai chúng tôi có sắm một số lễ vật đến để ngày lành thức như là xin cưới cho Hải với lại kia. Thế thì chắc là cũng đến giờ thì xin phép bên gái nhận các cái lễ vật của bên trai. Xin giới thiệu bên này là xôi gà, cái thứ hai là trầu cau, quả thứ ba là bánh cưới, thì gọi là bánh cưới, và thứ tư là rượu trầu, năm là bánh cưới, sáu là cái đĩa mâm trái cây. Nhà trai đem lễ vật tới để cầu hôn, thì bên gái chúng tôi không thắc mắc gì thì anh đi cái gì tôi nhận cái đó. Thì về thành phần trong này thì giới thiệu với bên gái này, đây là Thanh, đây là Hương, hai vợ chồng sinh thân ra nhà ấy. Cô ngồi này là chị gái của anh Thanh, tôi thì lấy chị này
gọi là như ngoài Thanh Hóa gọi là anh rể. Là anh trai của chú đó. Đây là vợ tôi là chị, còn đây là em dâu. Đó. Còn đây là cô thứ năm. Mợ sáu. Mợ đó. Còn là bên này là phía bên thím của con em dâu. Đó. Về là xin phép bên gái cho cô râu ra để bà con bên trai biết mặt ạ. Cái thằng nào mình có của hai con cái thằng nào là cũng là mà mất sinh ra cho con thì cảm ơn mẹ. Cô sao đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trên thân thân. Đang nói rồi đấy. Mong mơ của em chẳng to lắng, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Bác cũng cảm ơn bà. Chào hai cháu. Cháu để lên bà. Thôi cháu để làm dấu ngang đừng có quên bà nha. Đuôi đuôi gà rồi gây dấu ra nha. Bà bác ra đến sao chưa? Bác không có gia. Bác có bà nhỏ. Rồi cho hai con. Không nhỏ đâu. Cảm ơn cô Nam. Để tay lên. Dạ. Đâm lễ. Rồi hai đứa là tuyệt vời, quá tuyệt vời. Dạ, con cảm ơn cậu. Cảm ơn mình. Dạ. Nam. Dạ con cảm ơn. Đây, cậu bà Sáu đứng vô. À, con cảm ơn. Một tay thôi, đưa cho cháu một tay thôi. Ở nhà con mua hai cháu thì gì nói gì cũng chơi hai cháu trong năm mà có. Cảm ơn nhiều. Em cảm ơn anh Sáu. Một tay thôi cháu, cầm một tay thôi. Đó, đi quay. Chúc chị trong năm hạnh phúc. Bây giờ mời bác. Rồi. Như anh.
2013. Hay là thiếu sao hay là mời mẹ ly bên kia luôn xui. Hai chị xui đi. Hai bà xui là người ly. Cảm ơn nuôi dưỡng mà thiếu. Mời má. Cảm ơn mẹ, cảm ơn, chúc hai con hạnh phúc nha. Cảm ơn mẹ. Đẹp quá. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chỉ một hai ba vô hết ly. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Sống do chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Trai tài gái sắc, đôi mình là nhất. Lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em về làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì ngần ngày chỉ một hai ba vô hết luôn. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống do chuyện gì mà khó thì cứ để đó anh lo. Chỉ giàu cầu vàng mà đóng đinh, anh sẽ đưa em đi về Vinh. Anh hứa yêu em mãi chung tình, mãi chung tình. Cầu tre gặp gần mà khó đi, anh sẽ dắt tay em dìu đi. Ô dù qua xa từ đây hết ê. Kiều vàng ngựa ô anh khớp đón em về Vinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống do chuyện gì mà khó thì cười để đó có anh lo. Con dâu em thương với anh mình ăn thôi cho đến khi...
mà như có thương thì anh phải lo tính sao cho đành. Anh ơi nắng mưa da dâu về nhà xin má đứa con dâu, em thương với ân mình anh thôi cho đến khi ta bạc mái đầu. Mong sao tâm thân sẽ trao về người trân quý trái tim em son vàng, nắm lấy những tay dắt em dù qua mấy sông hay đèo núi cao. Anh ơi nắng mưa da dâu về nhà xin má đứa con dâu, em thương với ân mình anh thôi cho đến khi ta bạc mái đầu. Mong sao tâm thân sẽ trao về người trân quý trái tim em son vàng, nắm lấy những tay dắt em dù qua mấy sông hay đèo núi cao. Bông bông đang thổi lại vàng bông ở rừng ơ, thương anh em chờ em đợi ở rừng ơ, chờ anh rước em về nhà cho thỏa lòng nhớ mong, chờ anh rước em về nhà. Quý vị thân mến, thưa Quang Vinh Anh Họ, yêu và được yêu là một niềm hạnh phúc lớn lao nhất trong cuộc đời của mỗi con người chúng ta. Bởi lẽ tình yêu là món quà vô giá mà Thượng Đế đã ban tặng cho loài người. Và để rồi ngày hôm nay thưa quý vị, một đám cưới thật linh đình như thế này là một minh chứng tình yêu thật là đẹp của đôi bạn Kim Phương và Phạm Hải. Thì ngay bầu không khí này không để quý vị khách quý chúng ta phải chờ đợi lâu hơn nữa. Mời quý vị sẽ cùng hướng mắt về phía cổng chính sảnh tiệc chiều nay và cùng chờ đón hai bông hoa xinh đẹp và rực rỡ nhất ngày lễ Vu Quy sẽ cùng trở về sân khấu. Và xin được mời cô dâu Kim Phương sánh bước bên chú rể Phạm Hải. Mời quý vị cùng chờ đón bằng một tràng pháo tay thật nồng nhiệt ạ. Hân hoan mời về sân khấu vinh dự là sự hiện diện đến từ phía hai bên gia đình. Về phía chủ hùng họ nhà gái trở về từ thôn 1 xã Bình Thắng, hân hoan chào đón và trân trọng kính mời xin diện của quý ông Lương Văn Việt, quý bà Trần Thị Túy Duyên là song thân của cô dâu Kim Phương. Và cùng đồng hân hoan mời về sân khấu vinh dự trưa nay xin diện đến từ phái đoàn chủ hùng họ nhà trai, xin diện của quý ông Phạm Văn Thanh, quý bà Hoàng Thị Hương là song thân của chú rể Phạm Hải để Phu Quy. Chúc mừng hạnh phúc cho hai bạn Kim Phương và Phạm Hải. Xin được phép bắt đầu. Giờ phút này mời quý vị sẽ cùng đón nhận và lắng nghe đôi lời cảm ơn sâu sắc đến từ phía hai bên gia đình. Đầu tiên xin được mời bác đại diện phái đoàn họ nhà trai sẽ có đôi lời phát biểu với quý vị khách quý. Trân trọng kính mời. Kính thưa bà con cô dì chú bác của hai bên họ trai và họ gái, thưa các anh các chị và các bạn của đôi bạn Hải và Kim Phương, thay mặt cho gia đình chúng tôi xin cảm ơn
gia đình bên gái đã có công chăm sóc, nuôi dưỡng cho cháu gái đến nay đã trưởng thành. Chúng tôi xin cảm ơn tất cả bà con, cô dì, chú bác, anh chị em, bạn bè đã bớt chút thời gian đến vui lễ Vu Quy cho con cháu của chúng tôi. Xin cảm ơn nhà hàng Phương Kiều, ban nhạc của đá kia đã góp phần cho buổi lễ Vu Quy của hai con cháu chúng tôi đi đến hạnh phúc và vui tươi. Xin cảm ơn hội hôn. Xin cảm ơn. Kính thưa hai họ, kính thưa chính quyền địa phương, thưa ban tổ chức, kính thưa quý ông quý bà, thân bằng khuyến thuộc, thông xuôi gia và quý khách gần xa, trong thôn ngoài xóm đã nhận được lời mời và cánh thiệp hồng của gia đình họ nhà gái chúng tôi. Tôi xin gửi đến quý vị một lời chào trân trọng nhất, mong muốn họ nhà trai khi cháu tôi về làm dâu bước vào quê tùy tục chưa quen với tập quán, tôi mong họ nhà trai giúp đỡ. Sau lần cuối tôi xin kính chúc quý ông quý bà sống lâu trăm tuổi, các bạn thanh niên nam nữ vui khỏe trẻ máy với thời gian. Tới đây tôi xin dứt lời, xin cảm ơn. Chúc mừng chủ nhiệm hòa nhà gái trong buổi trưa hôm nay chính thức đón nhận một chàng thị thầu, xin được chúc mừng gia đình và cũng đồng thời chúc mừng chủ hôn hòa nhà trai đã cùng đón nhận một nàng dâu hiền. Chúc xin chúc mừng từ phía quý vị khách quý. Hô ba tiếng điểm thật to, một tiếng vô thật lớn để chúc mừng trong bữa tiệc vui ạ. Nào, một, hai, ba. Một chú, chú trăm phần trăm ta chúc mừng cô dâu mới, chú trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể hoàng. Thưa quý vị, rạng rỡ niềm vui niềm hạnh phúc cho ngày hôm nay, cha mẹ hai bên đã cùng đón nhận dâu hiền rể thảo làm con một nhà và xin được chúc tình yêu của đôi ương được trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Thế là nay em đã có chồng, thế là xong bao
bao năm ngóng trông, qua bao ngày chờ đêm thương nhớ mong. Cuối cùng em cũng chịu lấy chồng, cuối cùng em cũng chịu có chồng, cuối cùng bao lẽ cũng yên lòng, không lo buồn sợ con gái lòng bồng. Hey. Chúc mừng anh em đã có chồng. Hey. Chúc mừng hai nhà tình thắm nồng. Hey. Pháo diêu hoa đã bay trong phòng. Hey. Để sang năm nhà mình có cháu hay không. Hey. Chúc mừng nay chị đã lấy chồng. Hey. Chúc mừng nay cô đã có chồng. Hey. Pháo diêu hoa đã bay trong phòng. Hey. Sang năm nhà mình sẽ bay con đâu. Mang bao